lớp đi. Không. Nhưng em để xuống lớp. Thế mẹ đăng ký cho con học tiếng lớp. Không. Thế hôm nay có đi học không? Không. Ngày mai có đi học không? Không. Nghỉ nhiều thế. Không. Hôm qua nghỉ buổi sáng. Hôm nay cũng nghỉ học rồi. Thế ngày mai đi học nhé. Hôm mai đi học. Trời ơi, nghỉ nhiều thế. Nghỉ nhiều thế. Nghỉ nhiều thế. Ở nhà chỉ xem tivi thôi á. Mẹ ơi đi xe. Mẹ ơi. Đi xe. Từ từ.